Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 198, sau khi xác nhận đệ thất khảo của mình là rút ra vũ khí tam xoa kích của thân, cùng đồng bọn thương nghị một hồi, Đường Tam hắn chính là ngủ một giấc 3 ngày 3 đêm mới tỉnh. Sáng sớm hôm sau, bình minh vừa lóe bọn hắn đã có mặt ở Hải Thần Điện. Tuy rằng ở Hải Thần Đảo đã lâu, nhưng đến hôm nay bọn hắn mới tới gần Hải Thần Điện đến vậy. Leo lên 1001 bậc thang, nhất thấy là 7 vị thất thánh thủ hộ giả như đứng sẵn đó chờ bọn họ. Chào hỏi xong, Hải Long Đô La đưa 3 người vào trong đại điện gặp bà Thái Tây. Vài ngày không gặp, nàng không còn dáng vẻ cao quý khó gần như trước, thay vào đó tựa hồ giống như một tiền bối hiền lành, đôi mắt mênh mông kia giờ đây có phần tang thương hơn trước. Sau khi nói cho Đường Tam nghe một chút chuyện cũ về Đại Hải, bà Thái Tây nhắc đến ông cố đường thần của hắn, đôi mắt nàng tràn ngập bi thương. Trở lại chuyện chính, bà Thái Tây thuật lại cho hắn một vài quy tắc, cũng như yêu cầu khi trở thành thần mà ai được lựa chọn cũng đều phải trải qua. Chu Vinh Vinh cùng Tiểu Vũ nghe đều cũng đã sợ ngây người. Theo như hết thảy lời bà Thái Tây, các nàng cũng chưa từng nghe bao giờ. Tiểu Vũ càng như kinh hãi bưng kín miệng mình, nàng dù thế nào cũng nghĩ không ra, người yêu của mình lại cũng trở thành người được thần lựa chọn. Thanh âm sôi sục của bà Thái Tây tại đại điện vang vọng một lúc lâu mới chậm rãi tán đi, thân thể của nàng vốn ngồi lúc này cũng đứng lên. Đường Tam, hiện tại ta nói cho người chuyện này là bởi vì người đã thông qua lục khảo trong Hải Thần Cứu Khảo, cũng là trụ cột khảo hạch trong Hải Thần Cứu Khảo. Kế tiếp người gặp phải chính là khảo hạch chân chính của thần. Tam khảo cuối cùng này so sánh với lục khảo trước đây có thể là đơn giản hơn nhiều, nhưng cũng có thể là khó như lên trời. Trên Hải Thần Đài đang cắm ngược chính là vũ khí làm bạn cả đời của Hải Thần đại nhân, cũng là nơi phần lớn Hải Thần chi lực ngưng tụ. Rút nó lên chính là đệ thất khảo hạch của người, được nó thừa nhận, người mới xem như là chân chính bước vào con đường trở thành Hải Thần một bước quan trọng. Chỉ có người được ngài lựa chọn bằng vào tín niệm bất chấp hết thảy mới có cơ hội rút ra Hải Thần tam xoa kích. Rút được nó ra, toàn bộ 3 người các người được thông qua đệ thất khảo. Bà Thái Tây lúc này đã lui qua một bên, nhìn Đường Tam trong mắt tràn ngập cổ võ. Đường Tam tiến lại gần kia thần khí, không ngừng suy nghĩ cách rút nó ra. Theo sau là Vinh Vinh cùng Tiểu Vũ. Thông qua cảm thụ của tinh thần hắn, Đường Tam phát hiện Hải Thần tam xoa kích giống như là một khối kim loại tĩnh mịch, không có bất kỳ khí tức gì. Thế nhưng cảm giác rất nặng của nó nhưng lại 10 phần rõ ràng. Đường Tam phát hiện chỗ tam xoa kích cắm vào không chỉ là vị trí của trung tâm Hải Thần Đài, trung tâm của Hải Thần Điện, đồng thời cũng là trung tâm điểm của cả tòa Hải Thần Sơn. Tựa hồ toàn bộ tòa Hải Thần Sơn đều cũng là vì nó mà tồn tại. Lúc này Đường Tam ra hiệu cho chữ Vinh Vinh tăng phúc giúp mình. Rất nhanh cửu bảo lưu ly tháp được phát động, không chút do dự tiến vào trong trạng thái cửu bảo chân thân. Sau cái tăng phúc hồn kỹ 80% cũng đồng thời chiếu xạ lên người Đường Tam. Đường Tam cũng đồng thời phóng xuất Lam Ngân Hoàng. Thế nhưng đột nhiên Hải Thần chi quang trên lạc ấn của hắn bỗng phát sáng, chiếu rọi lên kiện thần khí kia, rất nhanh đem lại cho hắn cảm giác hưng phấn khó tả. Huyền Ngọc Thù không cách nào sử dụng, một loại khí tức đặc thù từ trong Hải Thần tam xoa kích xuyên vào trong tay Đường Tam, áp bức hắn làm cho hắn cảm thấy vô cùng khó chịu. Huyền Ngọc Thù căn bản không cách nào phát huy. Mà lúc này, nên tiếp xúc với kim loại kia không ngừng tỏa nhiệt, tự như miệng dùng nhan sắc phun trào, không ngừng cắn xé khiến bàn tay hắn rỉ máu. Thế nhưng Đường Tam biết rằng lúc này hắn không thể buông tay khỏi kiện thần khí này, nếu không có lẽ không bao giờ có thể chinh phục được nó. Cắn chặt răng, song trưởng Đường Tam đồng thời dùng sức, hồn lực cao 84 cấp toàn diện bộc phát, toàn bộ xương cốt của hắn đều kêu lên răng rắc một trận. Tinh thần lực của Đường Tam toàn bộ dung nhập đến lạc ấn tam xoa kích trên trán, chuyển thành Hải Thần ánh sáng rót vào trước mặt Hải Thần tam xoa kích. Bởi vì hắn cảm giác được nếu mình rót Hải Thần ánh sáng vào càng nhiều, tựa hồ sức nặng của Hải Thần tam xoa kích liền trở nên càng nhẹ. Phía bên dưới, bàn tay hắn vẫn không ngừng xuất huyết, máu đã chảy thành dòng, nương theo cắn kim loại kia tựa hồ như bị thôn phệ. Lúc này nó không ngừng hút lấy máu của Đường Tam. Hoa văn trên thanh tam xoa kích lúc này tựa hồ biến đổi, tỏa ra ánh sáng. Cắn chặt răng, hai chân Đường Tam phát lực, hai khối xương đùi 10 vạn năm cấp cho hắn trợ lực lớn lao. Tiếng cọ sát chói tai vang lên, tam xoa kích dần dần lên cao, từ biên hình tam giác kéo ra chừng 3 tấc bề rộng mỗi bên, góc cạnh rõ ràng. Đấy là đầu kích mang theo phần dưới nặng nề, phần đầu kích bắt đầu ra khỏi đất. Thế nhưng dù đã vận hết hơn 80% công lực, nhưng kiện thần khí này mới chỉ nhúc nhích xê dịch được một chút. Phải biết rằng Hải Thần tam xoa kích nặng 10 vạn 8 ngàn cân, lực công kích rõ ràng không thể xem thường. Với sức nặng này có thể phá hủy cả một tòa thành, người bình thường tuyệt nhiên là bị nó làm cho đẹp đẹp. Thật không khổ danh là vũ khí của thần. Tiểu Vũ vẻ mặt lo lắng nhìn chăm chú Đường Tam, nàng rất hận sao chính mình không thể giúp hắn như chữ Vinh Vinh, nhưng hiện tại nàng không thể làm được gì cả, chỉ có thể lấy mắt nhìn Đường Tam dễ dụa trong thống khổ. Liệu rằng Đường Tam có thể rút ra Hải Thần tam xoa kích, thuận lợi thông qua đệ thất khảo này, trở thành người sở hữu tam xoa kích hay không? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé.